the New Delhi. So it's very beautiful, right? Yes. Yes. Thank you. I'm from Vietnam. Where are you? You stay here? Yes. Yes. Okay. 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 Can I you take a selfie? picture? Yes. Selfie. Yeah, okay, My okay. phone in the selfie. Ah, Yes, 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 oh, very. Them friends. Yes. Yeah. Red Fort hay là Lakila hoặc là pháo đài đỏ ở New Delhi là một di tích lịch sử văn hóa thế giới xây năm 1639 đến 1648 bởi vào triều đại Mughal do hoàng đế Saharan xây trên bờ sông Jamuna. Ngày 15 tháng 8 năm 1947, ngày giành độc lập Ấn Độ khỏi đế quốc Anh, thủ tướng đầu tiên của Ấn Độ lúc đó là Nehru đã kéo cờ Ấn Độ tại pháo đài này. Và hiện nay hàng năm vào ngày đó, tức là ngày 15 tháng 8, thủ tướng Ấn Độ kéo cờ và đồng thời phát biểu vào ngày độc lập. Đây là chủ vị của chúng tôi đến mua vé. Vé đối với người nước ngoài là tính ra Việt Nam là gần 200.000. Đây là cổng của pháo đài đỏ, pháo đài đỏ bởi vì nó có màu sắc sát thạch đỏ, toàn bộ với một màu đỏ là chính. Đây cũng chỉ là nơi ở của hoàng gia. Sau khi hoàng đế Sara quyết định, anh bạn của tôi đang giới thiệu tôi về lịch sử. Vâng, đây là người bạn của tôi, anh ta là kỹ sư. Pháo đài này thực sự chính là kinh đô, bởi vì hoàng đế Shah đã rời đô từ Agra về New Delhi vào năm 1639 và từ đó đến nay chính là thủ đô New Delhi của Ấn Độ. Vâng, anh bạn tôi nói rằng vua đang ngồi ở đây là cái vị trí mà giống như là thiết triều Việt Nam vậy. Vị trí này chính là vị trí chính của pháo đài. Như vậy, từ ngày xây dựng pháo đài đến nay là hơn 300 năm, hơn 350 năm, và nó còn giữ lại cái bờ tường thành và những tòa nhà chính, nhưng còn cấu trúc bên trong và nội thất thì đã thay đổi rất nhiều bởi vì thời thế, và đặc biệt là sau khi Ấn Độ được quản lý bởi cai trị bằng đế quốc Anh. Vâng, đây là chỗ thiết triều của hoàng đế Shah Jahan. Vâng, anh bạn của tôi, anh ta hiểu rất rõ về lịch sử. Tôi sẽ có một câu chuyện cảm động với anh ta sau khi hết video này. Chúng tôi đi về phía hậu cung, tức là nơi ở của hoàng hậu và các cung nữ, nhưng thực ra nó không còn nguyên vẹn nữa. Đây là kiến trúc của pháo đài, và cận cảnh các bạn thấy nó rất là đẹp, rất là tinh xảo. Người ta nói là kết hợp giữa kiến trúc của Hồi giáo. Nhà thờ này, pháo đài đỏ này chính thức là của một vị vua, một hoàng đế của đạo Hồi. Chúng tôi đã đi vào cái chỗ cầu nguyện của đức vua. Cái nhà trắng đó chính là nơi cầu nguyện của đức vua, xây riêng cho đức vua. Chính cái pháo đài đỏ này là nơi mà đã làm tòa án sự vị vua cuối cùng của đế chế Mughal vào cái thời Anh quốc cai trị. Anh bạn tôi giới thiệu về những cái di tích và những cái quảng trường.
You know a lot about history. Yes, yes. Mặc dầu là kỹ sư công nghệ nhưng anh ta rất vững về lịch sử. Chúng tôi đang đi về một cái phía mà theo anh bạn nói chính là nơi cầu nguyện của của các quan ở trong triều đình vào cái thời của hoàng đế đó, bởi vì đây là một đế quốc của đạo Hồi và đây là một cái hệ thống tưới nước. Ngày xưa vì ở đây nó rất gần một con sông, nằm kề với con sông, nhưng hôm nay thì cái hệ thống nước đó không còn hoạt động nữa. Bây giờ chúng tôi mới được nghỉ ngơi ở pháo đài đó, và vì người bạn người Ấn Độ đã rời đi sau khi đã giúp chúng tôi một buổi chiều rất là dễ thương, rất là ấn tượng. Anh ta là một kỹ sư công nghệ nhưng rất thích lịch sử, và anh ta giới thiệu về cái pháo đài đỏ này rất đầy đủ, mặc dầu tiếng Anh của Ấn Độ rất là khó nghe. Và giờ này chúng tôi ngồi nghỉ ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn biết không, anh kỹ sư Ấn Độ đó tôi gặp tình cờ ở trên tàu điện ngầm, và khi đến pháo đài đỏ này anh ta đi xuống cùng tôi, và tôi nghĩ anh ta tình cờ cùng đi trên cùng một con đường mà thôi, nhưng sau đó tôi phát hiện ra rằng anh ta muốn giúp chúng tôi để tìm hiểu về đất nước của bạn, và chính anh ta đã cho tôi mượn tiền để mua một phần vé vì lúc đó chúng tôi không đủ. Tôi muốn hỏi anh bạn rằng thực ra tôi với anh chưa bao giờ quen nhau cả, và có thể ngày mai không còn gặp lại nữa. Tại sao anh làm vậy? Và anh nói rằng chỉ là vì muốn giúp một người lớn tuổi ở một đất nước khác đến thăm đất nước chúng tôi. Việc này đối nghịch với một công việc buổi sáng. Chính ngay sáng đó khi tôi xuống sân bay của New Delhi, tôi đã gặp một nhóm giống như là một cái lường gạt này, mà câu chuyện khá dài nhưng tôi cũng không muốn kể ở đây. Để tôi kể lại rằng ở đất nước Ấn Độ nhiều mặt cuộc sống, chứ không phải giống như tôi vừa làm xong một video và các bạn đã không đồng ý với tôi khi nói rằng tôi miêu tả Ấn Độ một cách rất là tiêu cực về đường phố, về ăn uống. Thì đây là tôi muốn giải thích lại là Ấn Độ bên cạnh những cái về vệ sinh thì họ cũng có những cái mặt rất tốt đẹp, và đây là một bằng chứng. Tôi đang đi vào cận cảnh của cái pháo đài Agra, nơi sinh hoạt của những hoàng cung. Thực ra thì bây giờ nó không còn nguyên vẹn nữa, chỉ là những cái khung cảnh cũ, nhưng tường thành và những pháo đài thì còn nguyên. Và khi trên đường đi ra, chúng tôi gặp rất nhiều người của Ấn Độ đi vào đây, và đây chính là một nơi du khách rất đông đúc nhất của thủ đô New Delhi. Tôi nghĩ là vậy, có thể so sánh với cái mộ của cái Huynh Minh Sa, tức là một ông hoàng đế. Trên đường ra tôi gặp một cái cửa hàng, và đây là cửa hàng lưu niệm trước khi rời pháo đài đó. Video của tôi đến đây tạm ngừng. Hy vọng có một điều hữu ích và thú vị đối với các bạn. Xin các bạn subscribe cho tôi để ủng hộ tôi. Chúng tôi cảm ơn nhiều.